nó chùi mỏ, mới tắm xong nó không chịu ướt á, bông nó lông nó đẹp ghê chưa. Wow. Lông mình á, lông mình chịu đó đó. Tự xử tự lau luôn. Lông mình chịu đó. Cho nó chạy đi Vương. Ủa Lạc kê cái đói vậy đó. Nãy ăn gì vậy Lucky? Pate hả? Pate với mè hả? Quậy nãy giờ đó không? Đói rồi. Lông lắm đẹp. Mà mày ghét không? Nãy có đói có ăn đâu. Bây giờ đói mới ăn này. Giờ tắm xong rồi chạy nhảy. Ngon quá ta, cho miếng coi. Cơm có pate này, mì gà này, ngon hết chỗ chê luôn ha. Lòng nó giống như là xếp lớp kìa, đẹp kìa.